Chào mừng các bạn đã đến với kênh của bà Nana Cộng Hòa Séc. Các bạn thân mến, trung tâm Praha rất nhiều di tích cổ kính được gìn giữ và bảo tồn nguyên vẹn. Đặc biệt rất nhiều công viên và những khu vườn cổ mà cửa vào rất đơn giản, các bạn không để ý thì không thể biết được. Như là khu vườn Vanstai đây, nó nằm rất khiêm tốn bên cạnh bến tàu điện ngầm Malostranska. Khu vườn là một phần trong khuôn viên của cung điện Vanstai, được xây dựng từ thế kỷ 17. Cung điện nay đã được sử dụng làm trụ sở của Thượng nghị viện Séc. Khu vườn chỉ mở cửa từ tháng 4 đến tháng 10 và đặc biệt là lối vào miễn phí, cho nên là các bạn cũng không nên bỏ qua. Biển chỉ dẫn này thì giới thiệu cho ta biết về cái hồ nhân tạo ta nhìn thấy ngay khi bước vào khu vườn. Ở giữa hồ là một hòn đảo và ở trên đó có 5 bức tượng. Nổi bật nhất là bức tượng người anh hùng trong thần thoại Hy Lạp Hercules đang đánh nhau với con rồng. Một bức tượng người đàn bà ngồi cùng với con ngỗng. Một bức tượng người đàn bà khác thì ngồi cùng với cái gương và con chó. Và ngoài ra thì còn có 2 bức tượng của 2 người đàn ông. 2 người đàn ông đấy là thần linh có râu của sông đang ngồi cùng với cái bình và cầm cái đinh ba. Đây là bức tượng một nữ thần La Mã bằng đá sa thạch được đặt ở đây từ giữa thế kỷ 18. Nữ thần thường được mô tả như là một nữ thợ săn, đi cùng với con chó săn hoặc là con nai. Đây là một cổng vào khác từ một dãy phố bên cạnh. Khu vườn có diện tích 1,7 ha, lớn thứ hai chỉ sau khu vườn ở lâu đài trên cung vua. Quần thể cung điện bao gồm cả khu vườn được xây dựng trong những năm 1623-1630 bởi một vị tướng giàu có. Ông đã xây dựng khu vực này trên diện tích của 25 ngôi nhà, 7 khu vườn, một sườn gạch và các mảnh đất khác. Đây được gọi là Sala Terrena, một sảnh vườn. Trần nhà và các bức tường của Sala Terrena được trang trí bằng các bức bích họa với các chủ đề từ thần thoại Hy Lạp và chiến tranh thành Troy được vẽ bởi một họa sĩ người Ý. Ban đầu Sala Terrena được sử dụng để quan sát vườn, hiện nay thì được dùng làm địa điểm tổ chức các buổi biểu diễn và hòa nhạc. Các chương trình thường được sự bảo trợ của các thượng nghị sĩ và tổ chức vào thứ 3 hoặc thứ 5 hàng tuần trong suốt mùa hè từ 5 giờ chiều, hoàn toàn miễn phí. Phía trước của Sala Terrena là các tác phẩm điêu khắc của một nhà điêu khắc xuất sắc người Hà Lan. Tuy nhiên, các bức tượng ở đây cũng như trên đảo ở hồ nước bên ngoài đều là những bản sao, còn các bản gốc đã bị quân đội Thụy Điển lấy đi vào năm 1648 và mang về đặt ở lâu đài Drottningholm ở Thụy Điển. Các bản sao này mới được thực hiện vào đầu thế kỷ 20. Đây là tượng 2 người đàn ông đang đấu vật. Còn đây một linh mục cùng các con trai trong thần thoại Hy Lạp.
Đến đây chúng ta nhìn thấy một bức tường giống như là một hang động, và hang động này là bằng thạch nhũ nhân tạo. Người ta làm hang động này để làm nơi trú mát trong những ngày nắng nóng. Bức tường hang động này cũng làm cho chúng ta một cảm giác rất là thần bí. Xung quanh trồng những cây cẩm tú cầu và những cây dương sỉ giống như là những giống cây ở trong rừng. Bên cạnh bức tường hang động thì chúng ta cũng nhìn thấy một cái chuồng chim rất là lớn. Ở đây có nuôi mấy con cú to. Những con cú này đem về từ vườn thú ở Khomotov và nuôi ở đây từ năm 2002. Như vậy năm nay chúng đã ngoài 20 tuổi rồi. Cả ngày chúng cứ đứng im như thế này, không thấy động đậy gì cả. Mình đứng rất lâu mới thấy một con động đậy.
cửa khu vườn đi qua bến tàu điện ngầm thì đây là trường dạy cưỡi ngựa Van Style xưa. Và 28 tháng 10 sắp tới người ta sẽ mở cửa lâu đài Van Style. Nay là Thượng nghị viện Séc thì mình sẽ vào tham quan và sẽ có video cho các bạn. Các bạn đón xem nhé. Và mình cũng đã có một danh sách phát tập hợp các video về các điểm đến thú vị nhất ở Praha. Mong rằng các bạn sẽ xem để không bỏ lỡ khi đến Praha nhé. Các bạn hãy đăng ký kênh để chúng ta lại gặp nhau trong các video tiếp theo của mình. Mình cảm ơn các bạn đã theo dõi và chào các bạn.